Xin chào toàn thể quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến kênh video tiếp theo của chúng tôi. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn các chế độ làm việc và cách xuất lỗi ở trên model DX140. Xin mời quý vị và các bạn. Và sau đây tôi xin được giới thiệu tất cả các công tắc làm việc và các chức năng ở trên model DX140 W kim cơ. Chúng ta cần phải khởi động và chờ màn hình khởi động xong tiến hành khởi động máy. Đầu tiên ở trên màn hình hiển thị được trang bị màn hình 7 inch với 10 phím bấm. Trên mỗi phím bấm sẽ có một số đi kèm và thêm chức năng. Đầu tiên là số 1 là phím bấm chế độ Power. Chúng ta bấm nhấn lần nữa nó sẽ về chế độ Standard, chế độ tiêu chuẩn. Và phím 6 đó chính là chế độ Economy, tiết kiệm nhiên liệu. Phím 2 là chúng ta có thể tắt bật auto, hệ thống ga tự động. Phím 3 chúng ta có thể bấm tùy chọn lên và xuống. Phím 4 chúng ta có thể nhấn để kiểm tra điện áp ắc quy và bơm trước, bơm sau và vòng tua. Phím 5 là phím Home mà chúng ta trở về Back Home. Phím 6 là tiết kiệm nhiên liệu và phím 7 là phím chúng ta để lựa chọn cái chế độ lưu lượng của búa. Và sau khi chúng ta lựa chọn, chúng ta sẽ bấm phím 9 là phím Enter, phím chọn. Sau đó là chúng ta sẽ bấm phím nhà trở về. Tiếp tục đến là phím camera. Ở trên model DX140 thì chúng ta cũng sử dụng công tắc parking để khóa ngắt thủy lực. Trên vô lăng thì chúng ta chú ý cái công tắc ở trên vô lăng này có hình chữ V kép và hình máy xúc. Nếu chúng ta làm việc bình thường thì chúng ta chỉ để ở chỗ V kép, vừa di chuyển và vừa làm việc. Và khi chúng ta có thể di chuyển đường dài và để an toàn cho hai bên tay trang là khi chúng ta có động vào thì chúng ta sẽ chuyển sang chế độ ưu tiên di chuyển. Khi này là chúng ta chỉ có việc di chuyển và sẽ không thao tác được nữa. Cho nên nhiều khi mà chúng ta nên nổ máy, mở công tắc P mà chưa hoạt động được tay trang thì chúng ta sẽ để ý cái công tắc Work Travel này nhé. Và trên máy lốp này chúng ta có thêm cái chế độ ưu tiên di chuyển. Đó chính là khi chúng ta lên số tiến và chúng ta chỉ cần nháy công tắc Cruise Control và chúng ta chỉ cần nhấn ga. Sau đó chúng ta nhả ra và khi đó chúng ta sẽ sử dụng bằng ga tay để máy có thể tự động di chuyển mà chúng ta không cần phải đạp ga. Lưu ý chế độ này chỉ dùng cho số tiến và chỉ khi chúng ta đi ở trên đường cao tốc. Vâng, và đây là cách xuất lỗi ở trên màn hình 10 nút. Chúng ta sẽ sử dụng hai nút số 4 và số 9. Bấm giữ im 5 giây. Vâng, và chúng ta sẽ số mục số 2 và chúng ta bấm Enter. Và chúng ta ở mục đầu tiên chúng ta sẽ bấm Enter. Lúc này nó sẽ xuất ra cái lỗi thời gian hiện tại là lỗi đang xảy ra ở trên máy. Ví dụ tôi có thể xuất ra một lỗi ở trên máy. Vâng, và là lỗi V210 là lỗi van điện điều khiển bơm thủy lực. Lúc này là hộp đen sẽ không điều khiển bơm thủy lực theo công tắc làm việc của chúng ta nữa và sẽ cấp một dòng điện cố định. Khi này là trường hợp khẩn cấp chúng ta mới dùng đến, cho nên là máy làm việc nó sẽ có hơi lịm một chút. Và để kiểm tra các thông số ở trên máy, chúng ta sẽ vào mục đầu tiên Machine Information, chúng ta sẽ chọn Enter và chúng ta sẽ chọn tín hiệu đầu vào là các thông số kỹ thuật ở trên máy. Mục số 1 đầu tiên là điện áp đang điều khiển bơm thủy lực. Mục số 4 là chiết áp ga tay. Mục số 5 là cảm biến phản hồi của ga. Mục số 6 là vị trí của motor ga. Mục số 8 là áp suất của bơm khiển. Nếu chúng ta kiểm tra áp suất bơm khiển, chúng ta sẽ vào đây để kiểm tra áp suất đạt từ 38 cho đến 42 cân là đã đạt tiêu chuẩn. Còn nếu thấp hơn chúng ta cần phải kiểm tra bơm khiển hoặc là lọc khiển hoặc các hệ thống về hộp nhôm của hệ thống khiển. Và ngoài ra chúng tôi còn cung cấp đầy đủ phụ tùng chính hãng Doosan và Devlon, bao gồm dầu 10W40 dùng cho máy động cơ kim phun điện tử và dầu 15W40 dùng cho máy kim cơ và dầu 80W90 dùng cho hệ thống cầu, wire và quay toa. Công ty DCC là đơn vị duy nhất phân phối các sản phẩm máy xúc đào và phụ tùng Doosan Devlon chính hãng tại Việt Nam.
Xin cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của chúng tôi. Trong quá trình sử dụng máy, nếu các bạn gặp bất kỳ vấn đề gì liên quan đến kỹ thuật, vui lòng liên hệ với số hotline bên dưới của chúng tôi. Và tôi là Công, kỹ thuật viên của Divinon tại Việt Nam. Divinon.